Để tiếp tục series quần áo búp bê thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người mẫu áo cánh dơi này ha. Áo cánh dơi và họa tiết là lưới ha. Về phía sau, mọi người xem phía sau ha. Để móc mẫu áo này mình sử dụng len baby yarn có kích thước là 1.5mm và sợi màu vàng nhạt ha. Kim mình sử dụng sẽ là kim có kích thước là 2mm ha. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng thêm một cái nút nhỏ như thế này ha. Đây, nút nhỏ này. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt tay vào móc lên ha. Rồi, trước hết là mình sẽ tạo dây bính đầu tiên ha. Cách tạo dây bính như sau. Ở hàng đầu tiên này mình sẽ tạo một dây bính có chiều dài là 41 bính ha. Ở đây mình đã móc được 5 mũi rồi, mình sẽ móc tiếp cho đủ 41 ha. Rồi sau khi mình móc được dây bính 41 bính này nè ha, mình sẽ giữ ở cái chân 41 này ha. Mình lên thêm 4 bính nữa. Đây 4 bính ha. Rồi, mình sẽ bỏ chân mình giữ này, bỏ tiếp chân tiếp theo. Và mình lấy chỉ, mình lùi qua cái chân thứ 3. Mình sẽ móc vào đây một mũi kép ha. Như thế này ha mọi người, nó sẽ tạo thành cái lỗ như thế này. Rồi mình móc một bính. Ở dưới này mình bỏ đi một chân ha, mình qua chân kế bên, mình móc vào đây một kép. Rồi bắt đầu từ đây mình sẽ lặp lại cách móc này ha. Một bính nè, xuống đây bỏ một chân và qua chân kế bên móc một kép. Mình sẽ lặp lại cách móc này cho đến hết hàng ha. Đây mình móc hết hàng rồi đây. Bây giờ mình sẽ móc lên 1, 2, 3, 4 bính ha. Mình quay cái dòng móc này lại. Và mình móc một kép vào cái đầu kép này ha. Rồi. Và mình lại lặp lại cái cách móc như ở dưới. Một bính nè. Và móc mũi kép vào đầu kép này. Rồi một bính. Mình sẽ lặp lại như vậy cho đến hết hàng ha. Và mình tiếp tục móc hàng 2 này và lên một hàng 3 ở trên nữa ha. Cách lặp lại cách móc như vậy cho đến hết hàng 3. Rồi khi chúng ta móc đến chân cuối nè, mình sẽ móc một kép vào đây ha. Rồi mình lên một bính và đến cái chỗ này mình sẽ móc như thế này ha. Ở đây mình nhìn xuống đây mình sẽ thấy cái khoảng này, mình bỏ cái khoảng này ha. Mình móc qua cái khoảng bên cạnh nè. Một mũi kép. Thì như vậy là mình đã kết thúc hàng móc số 2. Và bây giờ thì mình sẽ lên 4 bính ha. Và mình quay đầu móc lại, mình sẽ móc hàng móc thứ 3 tương tự như vậy. Mình móc thêm hàng móc thứ 3 ha mọi người ha. Rồi, sau khi móc xong hàng thứ 3 nè, mình sẽ tiếp tục lên 4 bính ha. Rồi mình quay vòng móc lại và mình móc vào cái đầu kép này một mũi kép ha. Sau đó mình sẽ lặp lại cái cách móc như vừa rồi. Mình lên một bính và mình móc xuống đầu kép dưới này một mũi kép ha.
và mình sẽ lặp lại cái cụm móc đó là 7 lần ha. Đó, mình sẽ lặp lại 7 lần. Rồi, mình đếm cho. 1, 2, 3, 4, 5, 6 và lần thứ 7 nè. Rồi, mình sẽ không móc tiếp ha, mình lên 1, 2, 3, 4 bính và mình quay cái dòng móc này lại ha. Và bây giờ là mình sẽ móc cho nó chạy về phía này ha. Đó, mình móc thêm 2 hàng nữa. Cũng lặp lại cái cách móc như vừa rồi. Rồi sau khi mà mình móc tiếp thêm 2 hàng nữa là mình đang lên tới hàng 1, 2, 3, 4, 5 là hàng 6 ha. Ở đây đang là hàng 6 nè. Thì đến đây mình sẽ móc tiếp 24 bính ha. Mình móc thêm lên 24 bính ha mọi người. 24, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 và 24 ha. Là mình sẽ được cái đoạn như thế này ha. Rồi mình sẽ lên 1, 2, 3, 4. Rồi mình đã móc lên 24 bính này nè. Mình sẽ móc tiếp lên 1, 2, 3, 4 bính ha. Và mình sẽ lùi 2 chân và móc kép vào chân thứ 3 ha. Đó. Đây. Và mình bắt đầu lặp lại cách móc như những hàng vừa rồi. Lên một bính ha. Ở dưới này mình bỏ một chân. Mình móc qua chân tiếp theo một mũi kép ha. Và mình chỉ lặp lại như vậy cho đến hết hàng thôi. Rồi khi mà mình về đến đây nè, mình về đến đây thì cái đầu móc nó sẽ như thế này ha. Mình sẽ quay nó như thế này nè. Rồi mình lên một bính xong mình móc mũi kép vào đầu kép bên dưới như thế này ha. Đó, và mình cũng lặp lại cái cụm móc như thế thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục móc hàng 9 và hàng 10 ha.
móc lên 4 bính nè, rồi mình quay cái đầu móc này lại và mình móc một mũi kép vào đầu kép bên dưới ha. Mình cũng lặp lại cách móc như vậy. Đó. Hàng này ha, và mình móc thêm hàng tiếp theo nữa là mình kết thúc. Rồi chúng ta móc đến mũi móc cuối cùng ha. Rồi mình móc một mũi bính và mình sẽ cắt len ha. Rồi mọi người có thể thấy là cái form áo nó sẽ như thế này ha. Này, và khi mình xếp nó lại thì nó sẽ là thân trước và thân sau như thế này nè mọi người. Nè. Bây giờ mình sẽ may phần thân trước và thân sau lại như thế này ha. Mình sẽ may một đoạn đó, để may thành áo ha. Rồi. Thì khoảng đoạn như thế này là được nè mọi người. Rồi mình sẽ luồn vào đây. Rồi mình sẽ tiếp tục may phần còn lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ móc cái phần lưng áo để mình gài nút ha. Mình sẽ nối len vào. Mình đếm đi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ở vị trí thứ 6 này đi ha. Rồi mình kéo len vào. Mình móc lên 4 bính ha. Rồi mình móc qua đầu kép bên đây một mũi kép. Rồi móc một bính ha, và qua đầu kép tiếp theo móc một kép. Rồi móc một bính qua đầu kép kế bên, móc một kép nữa. Đó. Mình sẽ tạo được cái họa tiết như thế này ha. Rồi mình sẽ móc lên 4 bính và quay cái đầu móc này lại ha. Rồi giờ mình sẽ tiếp tục móc, lặp lại các cách móc như vậy thôi. Xong bây giờ là mình kéo nó cứ bị rớt. Ở đây là mới 3 hàng thì nó mới đụng đến đây thôi ha. Mình sẽ móc thêm một hàng nữa. Đó, thì mọi người sẽ móc cái đoạn này là 4 hàng ha. Đó, mình móc 4 hàng. Rồi thì khi mà mình lát nữa mình sẽ may cái nút ở đây để mà gài qua ha mọi người ha. Rồi bây giờ mình cắt len đi.
Khi chúng ta đã may xong nút rồi thì cái form áo sẽ như thế này ha. Này phía sau này mọi người. Rồi mình sẽ mặc thử cho búp bê ha. Rồi vòng qua phía sau để mình cài nút vào ha. Xong rồi. Vừa rồi mọi người đã cùng với mình móc xong mẫu áo cánh dơi họa tiết tạo lỗ như thế này ha. Đây mọi người nhìn xem, đáng yêu quá. Nếu mọi người thích mẫu áo khác hãy để lại comment cho mình ha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và móc cùng mình. Nếu thích kênh của mình xin mong mọi người hãy để lại cho mình một lượt like, một lượt đăng ký và nhấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo ha. Và tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại.